Chào các bạn, mình là Gina từ kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bước vào một hành trình ngôn tình siêu hài hước và lãng mạn, xuyên sách gả nhầm lang quân. Một cô nàng xuyên không vào sách, cứ ngỡ mình sẽ gả cho nam phụ si tình Hoắc Tầm Trương, nhưng ai ngờ lại rơi vào tay nhị thúc lạnh lùng mà quyến rũ, Hoắc Diên Thành. Liệu nhầm lẫn định mệnh này sẽ dẫn cô ấy đến đâu? Một cái kết ngọt ngào hay drama ngập trời? Hãy cùng mình khám phá ngay bây giờ nhé. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện nào nha. Chương 1, nhầm phu quân dưới ánh mưa. Tôi không ngờ có ngày mình lại rơi vào tình cảnh éo le thế này, xuyên không vào một cuốn tiểu thuyết ngôn tình, trở thành vị hôn thê của nam phụ, rồi còn nhầm lẫn phu quân ngay đêm đầu tiên. Mọi chuyện bắt đầu từ một phút điên rồ mà tôi cứ ngỡ là cơ hội để thoát thân. Nhưng giờ đây, nằm dưới tấm chân mỏng, tôi chỉ muốn hét lên, trời ơi, tôi đã nhầm người mất rồi. Hôm ấy, sau một đêm hoang đường với người đàn ông mà tôi tưởng là Hoắc Tầm Trương, nam phụ si tình trong sách, tôi đã chuẩn bị sẵn tâm lý. Theo cốt truyện, hắn sẽ vì lòng trung thành với nữ chính Vân Hy Nguyệt mà lạnh lùng đẩy tôi ra. Khi ấy, tôi chỉ cần ôm bạc, giả chết, rồi ung dung sống một đời tự do tiêu dao. Kế hoạch hoàn hảo, không chút sơ hở. Vậy mà tôi đợi mãi, đợi đến khi chân mỏi nhừ, hắn chẳng những không đẩy tôi đi mà còn đè tôi xuống giường, hành động đầy mãnh liệt. Ngươi làm vậy, không sợ Vân Hy Nguyệt để bụng sao? Tôi hoảng loạn hỏi, cố giữ chút tỉnh táo còn sót lại. Hắn ngừng lại một chút, đôi mắt đen sâu thẳm nhìn tôi, khóe môi khẽ cong lên thành một nụ cười khó hiểu. Vân Hy Nguyệt là ý trung nhân của Hoắc Tầm Trương, liên quan gì đến ta? Tôi ngẩn người. Hả? Chẳng lẽ hắn không phải Hoắc Tầm Trương? Trời đất quay cuồng, tôi chỉ muốn đào một cái hố mà chui xuống ngay lập tức. Mọi chuyện phải kể từ đầu, từ cái ngày định mệnh ấy. Tôi xuyên vào thân xác đại tiểu thư nhà họ Nguyễn ở Cô Tô, một nhân vật phụ mờ nhạt trong cuốn sách tôi từng đọc. Theo cốt truyện, tôi là vị hôn thê của Hoắc Tầm Trương, nhị thiếu gia dòng chính của phủ Định Quốc công, người mang vẻ đẹp hoàn mỹ từ dung mạo đến gia thế, chỉ tiếc trong lòng hắn chỉ có nữ chính Vân Hy Nguyệt. Tôi đã cố đào hôn đến 3 lần, nhưng đều thất bại thảm hại. Đến lần thứ 3, tôi đành buông xuôi, tự nhủ, thôi thì cứ gả, kiếm chút bạc, đợi hắn vì nữ chính mà dùng bỏ mình, rồi giả chết chạy trốn. Ngày đoàn rước dâu cập bến, mưa lất phất rơi, tôi lần đầu tiên gặp Hoắc Tầm Trương, hay đúng hơn, người tôi tưởng là Hoắc Tầm Trương. Hắn đứng bên bờ, tay cầm ô giấy dầu màu thiên thanh, áo choàng đen tuyền tung bay trong gió. Đôi mắt đào hoa sắc sảo, sống mũi cao, môi mỏng lạnh lùng, thân hình cao lớn với bờ vai rộng và vòng eo thon gọn, tất cả đều đúng như miêu tả trong sách. Hắn đẹp đến mức khiến tôi ngẩn ngơ, tim đập thình thịch như trống trận. Hoắc nhị gia, quản gia cung kính gọi hắn. Tôi nghe vậy, chẳng nghĩ ngợi nhiều mà buột miệng, nhị lang. Hắn là nhị thiếu gia, tôi là vị hôn thê của hắn, gọi thế có gì sai đâu. Nhưng tôi thừa nhận, cái tên nhị lang ấy bật ra một phần vì tôi đã say mê nhan sắc của hắn. Đời người ngắn ngủi, gặp được mỹ nam thế này, tội gì không tận hưởng. Tôi nhanh chóng bước tới, chen vào dưới chiếc ô của hắn. Hương gỗ thông lạnh lẽo từ người hắn phả vào mũi tôi, khiến tim tôi khẽ rung lên. Quản gia gọi, đại tiểu thư. Nhưng tôi giả vờ không nghe, nắm lấy tay áo hắn, quay lại nói, nhị lang đã đến đón ta, quản gia cứ về Cô Tô trước đi. Quản gia im lặng, còn tôi ngước mắt nhìn hắn, ánh mắt nũng nịu đầy mong chờ. Nhị lang, chàng nói gì đi chứ? Hắn cúi mắt nhìn tôi, ánh mắt đen sâu thẳm như hồ nước không đáy, lạnh lùng đến mức khiến người ta run sợ. Tôi tưởng hắn sẽ từ chối, nhưng một cơn gió bất ngờ thổi qua, làm tóc tôi vướng vào khuy áo hắn. Hắn khựng lại, rồi bất ngờ gật đầu. Lui đi, hắn ra lệnh cho quản gia và đám hạ nhân. Chẳng mấy chốc, trên bờ chỉ còn tôi và hắn. Hắn nói sẽ đưa tôi đi đường bộ, còn thuyền chở đồ cưới thì tiếp tục xuôi theo kênh về kinh thành. Tôi ngồi trong xe ngựa, nhìn hắn cưỡi ngựa bên ngoài, áo choàng đen thấm mưa, giọt nước lăn dài từ sống mũi xuống yết hầu. Vẻ đẹp ấy vừa cấm dục vừa quyến rũ, khiến tôi không thể rời mắt. Nhị lang, mưa lớn rồi, vào xe tránh mưa đi. Tôi gọi hắn, giọng ngọt ngào. Lão Sa Ích vui vẻ hùa theo, công tử, mưa thế này mà ngài bị cảm, phu nhân sẽ lo lắm đấy. Hắn lạnh lùng đáp, không cần, rồi thúc ngựa chạy lên phía trước. Tôi thở dài, tự nhủ, thôi kệ, hắn lạnh lùng cũng hợp với tính cách nam phụ si tình trong sách. Nhưng tôi không ngờ, người đổ bệnh lại là tôi. Đêm đó, sau khi uống 2 chén trà ấm ở khách điếm, tôi bắt đầu sốt cao. Trong cơn mơ màng, một bàn tay lạnh lẽo chạm vào trán tôi. Tôi ôm lấy nó, thì thào, nóng quá, khát quá, nước. Rồi bõm một tiếng, tôi bị ném vào thùng nước mát. Tôi giãy giụa, hét lên cầu cứu, thì nghe tiếng cười khẽ, chậc, đúng là một con mèo hoang. Tôi tỉnh táo hơn, nhìn thấy hắn, người đàn ông tôi gọi là nhị lang, đứng đó, y phục mỏng ướt át, đôi mắt lạnh lùng giờ đây long lanh ánh nước. Hắn đẹp đến mức khiến tôi ngẩn ngơ. Trong phút táo bạo, tôi túm lấy cổ áo hắn, kéo hắn ngã vào bồn tắm cùng tôi. Nước bắn tung tóe, môi hắn lạnh buốt chạm vào môi tôi, rồi nhanh chóng nóng rực. Hắn đè tôi xuống, giọng trầm thấp hỏi, ta là ai? Nhị lang, chàng là nhị lang của ta, tôi đáp, đầu óc quay cuồng trong cơn mê loạn. Chương 2, tỉnh dậy sau đêm mưa. Sáng hôm sau, khi ánh nắng đầu tiên len qua khe cửa chiếu vào phòng, tôi mở mắt ra trong trạng thái mơ màng.
Đêm qua, giữa cơn sốt và sự điên cuồng, tôi đã có một màn giao lưu khó quên với Nhị Lang, người đàn ông mà tôi vẫn tưởng là Hoắc Tầm Trương. Những dấu vết xanh tím trên người tôi là minh chứng rõ ràng rằng đó không phải giấc mơ. Nhưng khi nhìn sang bên cạnh, Nhị Lang đã y phục chỉnh tề, ngồi đó với gương mặt lạnh lùng, chẳng thèm liếc tôi lấy một cái. "Nhị Lang," tôi gọi, giọng còn ngái ngủ, ánh mắt lấp lánh chờ mong. Hắn khựng lại, lưng cứng đờ như vừa bị điểm huyệt. Từ từ quay đầu nhìn tôi, đôi mắt đen sâu thẳm thoáng chút bối rối. Tôi nằm nghiêng trên giường, gối đầu lên tay, cố ý để chân trượt xuống một chút, lộ ra bờ vai trắng ngần. Ý mời gọi rõ ràng đến mức ngay cả kẻ ngốc cũng hiểu. Nhưng chỉ sau 3 giây im lặng, Nhị Lang đứng phát dậy, lao ra cửa như chạy trốn. Đầu óc tôi trống rỗng. Hắn bỏ rơi tôi thật sao? Một đêm mặn nồng xong là phủi tay không nhận nữa. Tên đàn ông bạc bẽo này. Tôi tức tối đấm xuống giường, vừa định hét lên cho hả giận thì cạch, cửa phòng bật mở. Nhị Lang quay lại, tay cầm một bình sứ nhỏ, gương mặt vẫn lạnh tanh nhưng vành tai hơi đỏ. "Ngươi quay lại làm gì? Cười nhạo ta sao?" Tôi hừ lạnh, cố giữ chút kiêu ngạo cuối cùng. Hắn ngẩn ra, môi mấp máy như muốn phản bác, nhưng cuối cùng chỉ khàn giọng hỏi, "Ngươi đã thử qua người khác?" Tôi nhếch môi, định đáp trả cho hả dạ, thì hắn giơ bình sứ lên. "Nếu vậy, chắc ngươi cũng chẳng cần thuốc này nữa." Tôi ngớ người nhìn bình sứ trắng trong tay hắn, theo phản xạ hỏi, "Thuốc gì?" Ánh mắt hắn lướt từ mặt tôi xuống dưới, chậm rãi mà đầy ẩn ý. Tôi lập tức hiểu ra, đó là thuốc bôi cho chỗ ấy sau đêm qua. Mặt tôi nóng ran, vội kéo chăn trùm kín người. Nhưng Nhị Lang đã tiến tới, đè chăn xuống, cúi sát mặt tôi. Khóe môi hắn cong lên một nụ cười hiếm hoi, lộ ra vẻ quyến rũ lạ thường. "Có cần ta giúp không?" Hắn hỏi, giọng trầm khàn đầy khiêu khích. "Không, không cần." Tôi lắp bắp, đẩy hắn ra. "Ngươi ra ngoài đi." Hắn im lặng một lúc, rồi đứng dậy rời đi. Nhưng trước khi bước ra, ngón tay thô ráp của hắn vô tình lướt qua đôi mắt tôi, để lại cảm giác tê dại khiến tim tôi khẽ rung lên. Hành trình tiếp theo của chúng tôi bắt đầu trong không khí ngọt ngào lạ lùng. Tôi ngồi trong xe ngựa, vén rèm nhìn Nhị Lang đánh xe bên ngoài. Gió thu lùa qua, thổi tung vạt áo choàng đen của hắn, làm nổi bật đường nét cằm sắc bén. Hạ rèm xuống, gió lạnh, hắn nói, giọng vẫn lạnh lùng như mọi khi. "Không muốn," tôi đáp, rồi cố tình trêu hắn. "Sao hôm nay tiểu Nhị ở khách điếm lại đổi người? Tên hôm qua miệng ngọt lắm cơ mà." Hắn liếc tôi một cái, hờ hững đáp, "Có lẽ hắn có việc nhà, xin nghỉ rồi." "Ồ." Tôi gật gù, rồi tiếp tục hỏi, "Mà sao chàng nhất định phải mua chiếc xe ngựa này, còn tự mình đánh xe?" "Hôm qua, Nhị Lang bỏ ra 50 lượng bạc mua lại xe ngựa từ lão Sa Ích, còn học cách đánh xe từ lão ấy." Hắn im lặng hồi lâu, chỉ nói ngắn gọn, "Tiện lợi." "Tiện lợi cái gì?" Tôi ghé sát hơn, hơi thở phả vào gáy hắn. Da sau cổ hắn lập tức ửng đỏ, khiến tôi bật cười thích thú. Ngón tay nghịch ngợm chọc vào eo hắn, tôi thì thào, "Có phải tiện để làm thế này không?" Lưng hắn cứng lại, giọng khàn đục vang lên như cảnh cáo, "Đừng làm loạn." Tôi cười ngọt ngào, nhưng trong lòng lại thầm nghĩ, Nhị Lang đúng là chu đáo. Trên đường đi, hắn lo từ đánh xe đến sắp xếp chỗ nghỉ, còn tôi chỉ việc ăn, ngủ và ngắm hắn. Nhưng từ sau đêm đó, hắn lại giữ khoảng cách với tôi. 2 đêm liên tiếp ở khách điếm, hắn ngủ riêng, chẳng mảy may động tới tôi. Chẳng lẽ hắn đang giữ mình vì nữ chính Vân Hy Nguyệt? Nam phụ si tình mà, tôi hiểu chứ. Nhưng sao trong lòng lại thấy hụt hẫng thế này? Ngày thứ 3, khi chúng tôi vừa dừng chân ở một khách điếm mới, tôi bất ngờ chạm mặt một đôi nam thanh nữ tú. Nữ áo trắng thướt tha, dung mạo thanh thoát như tiên nữ, nam tuấn tú, khí chất ôn hòa như ngọc. Họ vừa nhìn thấy Nhị Lang đã sững lại, ánh mắt phức tạp khó tả. Tôi liếc nhìn Nhị Lang, thấy sắc mặt hắn tối sầm. Trong đầu tôi lập tức sáng lên, đây chẳng phải Vân Hy Nguyệt, nữ chính, và Cố Chi Lâm, nam chính thiên mệnh, sao? Hiện trường tu la đây rồi. Tim tôi đập thình thịch, vừa hồi hộp vừa hóng drama. "Cô nương kia đẹp thật đấy," tôi cố ý chọc Nhị Lang, giọng khoa trương. Hắn tránh ánh mắt tôi, lạnh lùng đáp, "Tiểu Nhị bảo cuối phố có quán canh dê ngon, có muốn đi ăn không?" Nói rồi, hắn nắm tay tôi kéo đi. Nhưng Cố Chi Lâm đã lên tiếng trước, "Diên Thanh." "Diên Thanh?" Tôi ngẩn người. Sao lại gọi Nhị Lang là Diên Thanh? Chẳng lẽ đó là tự của Hoắc Tầm Trương? Tôi còn đang thắc mắc thì Vân Hy Nguyệt tiến tới, đôi mắt đẹp nhìn chằm chằm Nhị Lang, giọng mềm mại, "Diên Thanh, đã lâu không gặp, tìm chỗ uống trà nhé." "Không cần." Nhị Lang đáp cụt lùn, kéo tôi định rời đi. Nhưng Vân Hy Nguyệt không chịu bỏ cuộc. Nàng chắn trước mặt chúng tôi, ánh mắt lướt qua tay Nhị Lang đang nắm tay tôi, thoáng hiện tia thù địch. "Nghe nói ngươi đi đón tiểu thư nhà họ Nguyễn ở Cô Tô, chắc là nàng ấy." Tôi mỉm cười, vẫy tay chào, "Chào ngươi, ta là Nguyễn Linh." Sắc mặt Vân Hy Nguyệt lập tức khó coi. Nàng nhìn Nhị Lang, cắn môi, "Diên Thanh, ngươi thân thiết với nàng ta thế này, thật sự là liên quan gì đến ngươi?" Nhị Lang cắt lời, giọng lạnh như băng. Hắn quay sang Cố Chi Lâm, sát khí tỏa ra, "Quản tốt người của ngươi." Nói xong, hắn kéo tôi rời đi, bước chân dứt khoát không chút do dự. Tôi ngoái lại, thấy Vân Hy Nguyệt vẫn đứng đó, ánh mắt luyến lưu nhìn theo bóng lưng Nhị Lang.
Trong lòng tôi đầy dấu chấm hỏi, sao lại thế này? Chẳng phải Hoắc Tầm Trương mới là người si mê Vân Hy Nguyệt sao? Nhị Lang, rốt cuộc là ai? Chương 3, gió rừng cuồng nộ. Nửa đêm, khi tôi vừa chìm vào giấc ngủ, tiếng gõ cửa ầm ầm vang lên như đòi mạng. Không phải phòng tôi, mà là phòng bên cạnh, nơi Nhị Lang nghỉ ngơi. Tôi kéo chăn trùm kín đầu, cố lờ đi, nhưng tiếng gõ cứ đều đặn như chuông báo thức, khiến tôi bực mình không chịu nổi. Mấy ngày ngồi xe ngựa lắc lư, eo đau mông mỏi, khó khăn lắm mới được nằm yên, vậy mà lại bị phá giấc. Tôi chụp chiếc gối ném về phía Nhị Lang, lúc này đang nằm trên ghế mềm trong phòng tôi. Trước khi ngủ, hắn nhất quyết đòi ở lại đây, bảo là để trông chừng tôi. Tôi còn tưởng hắn muốn dùng tôi làm công cụ kích thích Vân Hy Nguyệt, nên miễn cưỡng đồng ý. Dù sao, tôi cũng chỉ mê nhan sắc và thân hình của hắn, coi như trả phí cho đêm trước là được. Ngươi mau ra mà rước người ta về đi, tôi cáu kỉnh hét lên. Nhị Lang đặt chiếc gối xuống, giọng nhẹ nhàng nhưng đầy ẩn ý, nửa đêm nàng ta gõ cửa phòng ta, ý đồ chẳng lành đâu. Chẳng phải đó là điều ngươi mong muốn sao? Tôi cắt lời hắn, hừ lạnh. Chúc mừng ngươi toại nguyện, mau đi đi, đừng làm phiền giấc ngủ của ta. Hắn im lặng một lúc, rồi bất ngờ đè chân xuống, áp sát mặt tôi. Đôi mắt đen kịt lóe lên tia giận dữ, hắn nghiến răng, Nguyễn Linh, rốt cuộc ngươi có trái tim không? Tôi ngẩn người, ngươi là kẻ trộm còn la làng sao? Không đợi hắn đáp, tôi nhấc gối đập mạnh vào người hắn. Hắn luống cuống né tránh, nhưng vẫn bị tôi đá trúng bụng, ngã nhào xuống giường với tiếng bịch kèm theo một tiếng rên đau đớn. Đúng lúc đó, giọng nghẹn ngào của Vân Hy Nguyệt vang lên ngoài cửa, Diên Thanh, chàng có chồng đó không? Tôi liếc nhìn Nhị Lang, thấy đôi mắt hắn trong bóng tối lạnh lẽo như dã thú. Không muốn dây dưa thêm, tôi nhảy xuống giường, mở toang cửa. Vân Hy Nguyệt đứng đó, váy trắng mỏng manh, tóc đen xõa vai, trông thật đáng thương. Nhưng ánh mắt nàng ta nhìn tôi lại đầy thù địch, như thể tôi là kẻ cướp mất báu vật của nàng. Người ngươi tìm ở trong kia, tôi chỉ vào phòng, giọng thờ ơ. Các ngươi cứ nói chuyện, ta đi ngủ đây. Nói xong, tôi chạy sang phòng bên cạnh, khóa cửa cái rầm. Vừa nằm xuống, tôi nghe tiếng quát lớn từ phòng cũ, cút. Tiếp theo là tiếng khóc nức nở của Vân Hy Nguyệt. Tôi thở dài, tự nhủ, drama đúng là không bao giờ thiếu. Sáng hôm sau, tôi ngỡ mọi chuyện đã kết thúc. Ai ngờ, Vân Hy Nguyệt và Cố Chi Lâm lại nhất quyết đòi đi cùng chúng tôi. Vân Hy Nguyệt thì tôi còn hiểu, nàng ta muốn tranh giành Nhị Lang. Nhưng Cố Chi Lâm thì sao? Chẳng phải Nhị Lang là tình địch của hắn à? Vậy mà hắn lại tỏ ra nhiệt tình, thậm chí còn có ý lấy lòng Nhị Lang. Trên đường, tôi vào rừng nhỏ để giải quyết chuyện cá nhân, không ngờ Vân Hy Nguyệt cũng lẽo đẽo theo sau. Vừa mở miệng, nàng ta đã buông lời cay độc, nhà họ Nguyễn ở Cô Tô nổi tiếng thanh cao, vậy mà đại tiểu thư như ngươi lại chẳng biết xấu hổ, chưa vào phủ Định Quốc công đã quyến rũ Diên Thanh. Tôi đảo mắt, chẳng buồn đôi co, nhưng nàng ta đã chửi thẳng mặt, tôi không thể nhịn được. Ngươi có quan hệ gì với Nhị Lang mà lắm lời thế? Ta không chen chân vào chuyện của ai, cũng chẳng làm gì trái đạo lý. Ngươi xem hắn là báu vật, nhưng ta thì không thèm nhé. Vân Hy Nguyệt đờ người, mặt lúc trắng lúc xanh, lắp bắp, Hoắc Diên Thanh là Hoắc. Chưa kịp nói hết, một viên đá bay sượt qua tay nàng ta, cắm thẳng vào thân cây, máu bắn ra loang lổ. Tôi quay lại, thấy Nhị Lang đứng ngoài bìa rừng, ánh mắt tàn nhẫn như lưỡi dao sắc lạnh. Hắn đang cảnh cáo nàng ta. Vân Hy Nguyệt run rẩy, sắc mặt trắng bệch. Tôi thở dài, bỗng thấy chán nản. Drama này chẳng còn thú vị nữa. Tin tốt, tôi đã trốn đi thành công. Tin xấu, tôi bị ám sát. Mọi chuyện xảy ra quá nhanh. Khi mũi tên lao tới, tôi chỉ kịp hét lên thì Nhị Lang từ đâu lao đến, đè tôi xuống đất. Mũi tên sượt qua mặt hắn, một lọn tóc đen rơi xuống trước mắt tôi. Ôm chặt ta, hắn ra lệnh, rồi bế tôi lên ngựa, bảo vệ tôi trong vòng tay. Hơn chục tên sát thủ áo đen vây quanh, nhưng Nhị Lang còn đáng sợ hơn cả. Hắn vung kiếm như gió lốc, máu tươi bắn đầy đất, chẳng khác nào ác quỷ từ địa ngục bước ra. Chỉ trong chớp mắt, mọi kẻ thù đều ngã xuống. Hắn cúi đầu nhìn tôi, sát khí trong mắt vẫn chưa tan, vài giọt máu bắn lên đuôi mắt, càng làm nổi bật vẻ nguy hiểm mê hoặc. Kẻ nào dám bắt nạt ngươi, đều đáng chết, hắn gằn giọng, bàn tay dính máu đặt lên đầu tôi. Tôi mấp máy môi, không thốt nên lời. Nam phụ này không hề giống như trong sách miêu tả. Hắn hỏi, A Linh, sao ngươi lại một mình chạy đến đây? Tôi ngập ngừng, cuối cùng buột miệng, Hoắc Diên Thanh, hay là chúng ta kết thúc ở đây? Sắc mặt hắn đột nhiên thay đổi. Nhị Lang phát điên rồi. Hắn bế tôi trở về khách điếm, đè tôi xuống giường, dùng toàn bộ sức lực để trói buộc tôi bên mình. Tôi cào cấu, móng tay để lại vết đỏ trên vai hắn, nhưng hắn chẳng hề hay biết, chỉ lặp đi lặp lại như kẻ mất trí, đừng nghĩ đến chuyện bỏ ta. Ngươi muốn gì? Vàng bạc châu báu, ta có tất cả, đều là của ngươi. Đừng hòng trốn thoát, đừng rời xa ta, được không? Lời hắn lúc gầm gừ, lúc van xin, khiến đầu óc tôi ong ong, cảm xúc lẫn lộn giữa sung sướng và phẫn nộ. Tôi vừa cắn vừa cào, cuối cùng mệt lả mà ngất đi. Khi tỉnh lại, ánh nắng đã chiếu rực rỡ ngoài cửa. Nhị Lang ôm chặt tôi trong lòng, hơi thở đều đều phả lên tóc tôi. Tôi khẽ động chân, chợt nhận ra điều gì đó, vội quay đầu đập mạnh vào ngực hắn. Ngươi ra ngoài ngay.
Tôi vừa xấu hổ vừa giận dữ hét lên. Hắn từ từ mở mắt, đôi mắt đen lấp lánh sự thỏa mãn. Hắn cười nhẹ, không lùi mà còn tiến sát hơn. Vân Hy Nguyệt là người của Hoắc Tầm Trương, liên quan gì đến ta? Tôi ngẩn người. Lời này không sai, nhưng lại có gì đó rất kỳ lạ. Trong đầu tôi bỗng lóe lên một ý nghĩ, ngươi không phải Hoắc Tầm Trương sao? Xuyệt, ngoan, đừng động, hắn thì thào, tay ấn chặt eo tôi, ánh mắt tràn đầy khao khát. Đúng lúc ấy, tiếng gõ cửa vang lên, kèm theo một giọng nam ấm áp, "Nhị thúc, ta là Tầm Trương. Nghe nói tiểu thư nhà họ Nguyễn đang ở trong phòng ngươi." Chương 4, sự thật dưới chăn. "Nhị thúc, ta là Tầm Trương. Nghe nói tiểu thư nhà họ Nguyễn đang ở trong phòng ngươi." Tiếng nói ấm áp ngoài cửa vang lên như sấm sét giữa trời quang, đánh tan mọi mơ màng trong đầu tôi. Tôi đờ người, quay sang nhìn Nhị Lang, à không, Hoắc Diên Thanh, với đôi mắt trợn tròn. Hắn cũng chẳng khá hơn, ánh mắt thoáng lảng tránh, nhưng ngay sau đó lại hiện lên vẻ tự tin kỳ lạ, không chút hổ thẹn. "Không sai," hắn bình thản đáp, tay vẫn nắm chặt eo tôi. "Ta là nhị thúc của Hoắc Tầm Trương, Hoắc Diên Thanh." Hắn ngừng một chút, rồi bổ sung với nụ cười nhạt, "Nhị Lang của ngươi." Trong đầu tôi như có ngàn vạn con ngựa phi nước đại. Vậy là tôi đã ngủ với nhị thúc của nam phụ si tình sao? Thế giới này loạn đến mức nào rồi? Theo sách, Hoắc Tầm Trương vì áp lực gia tộc mà ra bến đón vị hôn thê là tôi. Vậy tại sao người xuất hiện lại là Hoắc Diên Thanh? Rốt cuộc sai ở đâu mà kịch bản thành ra thế này? Hoắc Diên Thanh nhìn tôi chằm chằm, đôi mắt dài sâu thẳm cong lên ở đuôi, vừa nguy hiểm vừa quyến rũ. Hắn nắm tay tôi, đặt lên cơ bụng rắn chắc của mình, từ từ di chuyển xuống dưới. "Lần này ngươi không sốt đến mơ hồ nữa," hắn thì thào, giọng trầm như dụ dỗ, "phải chịu trách nhiệm với ta." Cảm giác nóng bỏng từ lòng bàn tay khiến tim tôi đập loạn. Trong phút kích động, tôi gật đầu, chịu. Nhưng tiếng gõ cửa lại vang lên, cắt ngang màn quyến rũ của hắn. Hoắc Diên Thanh nhíu mày, bực bội hét ra ngoài, "Gõ cái gì mà gõ? Đánh canh gác à? Cút đi." Bên ngoài im lặng một lát, rồi tiếng gõ tiếp tục, dai dẳng như Vân Hy Nguyệt đêm trước. Hắn thở dài, vỗ nhẹ vai tôi, "Ngươi ngủ thêm chút đi." Rồi hắn đắp chăn kín cho tôi, mặc quần áo, bước ra ngoài. Tôi mơ màng nghe tiếng nói từ sân vọng vào. "Ai báo tin cho ngươi? Vân Hy Nguyệt à?" Hoắc Diên Thanh hỏi, giọng lạnh tanh. Vân Hy Nguyệt. Sau vụ trong rừng, nàng ta không còn bám theo chúng tôi nữa, vậy mà giờ lại đi báo tin cho Hoắc Tầm Trương. Chẳng lẽ nàng ta muốn dùng Hoắc Tầm Trương để chia rẽ tôi và Nhị Lang? Nhưng mục đích của nàng ta là gì? Liên hệ với sự nhiệt tình của nàng ta với Nhị Lang trước đó, tôi chợt nghĩ, hay nàng ta vừa muốn giữ Cố Chi Lâm, vừa thèm khát Hoắc Diên Thanh. Nếu vậy, đám sát thủ hôm qua có khi cũng do nàng ta giật dây. Bên ngoài, Hoắc Tầm Trương đáp lại gay gắt, "Ta đính hôn với tiểu thư nhà họ Nguyễn từ nhỏ. Nhị thúc hành xử thế này, bảo cả kinh thành nhìn phủ Định Quốc công ra sao?" "Câm miệng." Hoắc Diên Thanh cắt lời, "Nàng ấy sau này là nhị thẩm của ngươi, cư xử cho đàng hoàng. Tổ phụ tổ mẫu sẽ không chấp nhận, nàng ta đừng mơ bước vào phủ Định Quốc công." Hoắc Tầm Trương phản pháo, "Từ bao giờ ngươi thay mặt phủ Định Quốc công nói chuyện? Để ta nghe thêm lời hỗn xược nào nữa. Hừ, những chuyện ngươi làm vì Vân Hy Nguyệt, cha ngươi còn chưa biết đâu nhỉ." Hoắc Diên Thanh lạnh lùng đáp trả. "Nhị thúc." Hoắc Tầm Trương còn định nói, nhưng bị Hoắc Diên Thanh quát, "Cút, lôi hắn đi." Tiếng bước chân vang lên, kèm theo âm thanh kháng cự của Hoắc Tầm Trương bị lôi ra ngoài. Chẳng mấy chốc, mọi thứ lại yên tĩnh. Hoắc Diên Thanh bước vào, tôi nằm trên gối mềm hỏi, hắn nói cũng có lý, ngươi định làm sao? Mặt hắn lập tức xa sầm. "Ngươi vừa nói gì?" Hoắc Diên Thanh tiến sát tôi, ánh mắt tối lại. "Ngươi nghĩ hắn nói đúng sao? A Linh, trong lòng ngươi, ta không bằng thằng nhãi đó à?" "Tôi có nói vậy đâu, ý tôi chỉ là muốn hỏi hắn tính giải quyết chuyện này thế nào thôi mà. Sao tự nhiên hắn lại ghen tuông thế này?" Chưa kịp giải thích, hắn đã lao vào khoe khoang, "Ta sai người mang chìa khóa kho tư nhân và khế đất của mấy chục trang viên đến đây, tất cả đều là của ngươi." Hắn đặt một chiếc hộp lớn trước mặt tôi, bên trong là chùm chìa khóa sáng loáng và xấp khế đất dày cộp. Tôi còn chưa kịp nhìn kỹ, hắn đã tiếp tục, "Ta chỉ lớn hơn hắn 2 tuổi. Hắn chỉ biết đọc sách, yếu ớt như gà, còn ta." Nói rồi, hắn xé toạc y phục, để lộ thân hình cường tráng, cơ bắp căng đầy sức sống. Tôi nuốt nước bọt, cố rời mắt đi, nghiêm túc nói, "Sao ngươi nghĩ ta nông cạn thế? Ta đâu phải kẻ ham mê sắc đẹp." Trời ạ, hắn hiểu tôi quá rõ. Tôi đúng là kẻ nông cạn, vừa mê sắc vừa thích tiền. Nhưng lúc này, tôi vẫn phải hỏi cho rõ, ngươi đã thành thân chưa? Có hôn ước nào không? Thanh mai trúc mã thì sao? Trong sách, Hoắc Diên Thanh chỉ được nhắc thoáng qua, là nhị thúc nghiêm khắc của Hoắc Tầm Trương, nắm quyền lực lớn trong triều. Về chuyện tình cảm, sách không viết một chữ. Hắn giơ tay thề, "Trừ ngươi, ta không có bất kỳ mối quan hệ nào với nữ nhân nào khác." Tôi bâng quơ hỏi thêm, "Còn nam nhân thì sao?" Hắn sững người, mặt đen lại, nghiến răng, "Ngươi không biết ta thích nam hay nữ à? Để ta chứng minh thêm lần nữa." Nói rồi, hắn lao tới như sói đói. Tôi vội xin tha, nhưng sau một hồi lộn xộn, tôi mệt đến rã rời, còn hắn thì tươi tỉnh, vừa xoa eo tôi vừa nói, "Ngươi cứ vui vẻ đi, mọi chuyện để ta lo."
Tôi lim dim mắt, gật đầu. Độc thân, giàu có, đẹp trai, lại chăm chỉ thế này, cứ ở bên nhau trước đã. Không hợp thì chia tay sau cũng được. Nhưng tôi không ngờ, vừa đặt chân vào phủ Định Quốc công, Hoắc Diên Thanh đã xin được thánh chỉ tứ hôn. Thánh chỉ đến ngay trước mặt, tôi hóa đá tại chỗ. Thánh chỉ tứ hôn thì hòa ly kiểu gì đây? Hắn còn khoe khoang, cào nhẹ lòng bàn tay tôi. Tôi liếc hắn, trong lòng gào thét, quá xảo quyệt. Phía trước, một lão phu nhân tóc hoa râm bước tới, chắc là mẹ ruột của Hoắc Diên Thanh, mẹ chồng tương lai của tôi. Bà nắm tay tôi, mắt ngập lệ, đi đường mệt rồi phải không? Mau vào nhà. Định Quốc công cũng nghiêm nghị nói, vào nhà rồi tính. Tôi mơ hồ được đưa vào phủ, rồi nhận vài dương vàng bạc, châu báu, thế đất. Mẹ chồng cười, Diên Thanh hơi tùy tiện, nhưng nó chân thành. Đây là chút quà nhỏ, cứ cầm lấy tiêu khiển. Gọi ta là mẫu thân đi. Mẫu thân, tôi đáp ngay, chẳng ngại ngần. Quà hậu hĩnh thế này, gọi tổ tiên tôi cũng gọi được. Bà vui vẻ định ngày đại hôn sau 10 ngày. Tôi hỏi Hoắc Diên Thanh, ngươi nói gì với gia đình mà mẫu thân sợ ta bỏ rơi ngươi thế? Hắn đang cầm mấy bộ váy ướm lên người tôi, nghe vậy thì đáp, chỉ nói nếu không cưới được ngươi, ta sẽ vào chùa làm hòa thượng. Khóe miệng tôi giật giật, chiêu này mà cũng dùng được. Hắn ôm tôi vào lòng, vùi mặt vào cổ tôi, thì thào, nếu không cưới được ngươi, ta thà gõ mõ còn hơn. Ta thích ngươi đến tận xương tủy. Tôi ngẩn ngơ, ngọt ngào thật đấy, nhưng chẳng phải não yêu đương chính hiệu sao? Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, trăng rằm lạc lối. Cố Chi Lâm nhận được tin Vân Hy Nguyệt bí mật phái sát thủ ám sát tôi. Hắn tức tốc tìm nàng ta, đôi mắt đỏ ngầu, ngươi thật sự phái người giết Nguyễn Linh? Vân Hy Nguyệt định chối, nhưng thấy vẻ mặt chắc chắn của Cố Chi Lâm, nàng ta không kìm được ghen tức khi nhớ lại cảnh Hoắc Diên Thanh dịu dàng bảo vệ tôi. Nàng nắm tay hắn, giọng cầu xin, đám sát thủ đó quá vô dụng. Cố gia có đội tinh nhuệ, ngươi cho ta mượn vài người đi. Cố Chi Lâm sững sờ, ngươi còn muốn giết nàng ta? Ngươi có biết nếu Hoắc Diên Thanh tra ra, Cố gia sẽ chịu họa không? Hoắc Diên Thanh là tâm phúc của hoàng đế, nắm quyền giám sát triều đình. Đắc tội hắn, cả gia tộc lớn cũng có thể sụp đổ. Nhưng Vân Hy Nguyệt lại nổi giận, trong lòng ngươi, Cố gia quan trọng hơn ta sao? Ta đã dốc lòng vì ngươi, vậy mà ngươi không bảo vệ ta, còn trách ta. Hắn bóp trán, cố dỗ dành, ta không trách ngươi, nhưng Hoắc Diên Thanh rất yêu thương Nguyễn Linh. Ta chỉ mong ngươi kiềm chế, hòa hoãn với nàng ta vì ta. Ngươi muốn ta lấy lòng con tiện nhân đó? Vân Hy Nguyệt hét lên, ánh mắt sắc như dao. Cố Chi Lâm thở dài, chán nản, sao ngươi lại cay nghiệt thế này? Từ khi gặp Nguyễn Linh, ngươi như biến thành người khác. Là vì nàng ta có hôn ước với Hoắc Tầm Trương, hay vì Hoắc Diên Thanh chỉ một lòng với nàng? Lời nói xé toạc suy nghĩ thầm kín của Vân Hy Nguyệt. Nàng ta bùng nổ, ngươi nghi ngờ ta sao? Cố Chi Lâm, ngươi có trái tim không? Hắn vội ôm nàng, dỗ ngọt, sao ta nghi ngờ ngươi được? Chỉ là nếu Hoắc Diên Thanh ra tay, hôn sự của chúng ta sẽ gặp trắc trở. Sắc mặt Vân Hy Nguyệt đại biến, ngươi uy hiếp ta. Nàng đẩy hắn ra, gào lên, ngươi không muốn cưới ta nữa phải không? Được, ta không ép, có khối người muốn cưới ta. Nói xong, nàng che mặt chạy đi. Cố Chi Lâm tức đến nghẹn họng, nhưng nghĩ nàng chỉ giận dỗi nhất thời. Ai ngờ, Vân Hy Nguyệt chạy thẳng đến tìm Hoắc Tầm Trương. Ngươi có muốn cưới ta không? Vân Hy Nguyệt lạnh lùng hỏi Hoắc Tầm Trương. Hắn ngẩn người, rồi gật đầu lia lịa như bắt được vàng, đại hôn sẽ diễn ra sau nửa tháng. Vân Hy Nguyệt kiêu ngạo quay đi, trong lòng thầm tính, Cố Chi Lâm mà không đến cướp hôn, ta sẽ cho hắn hối hận. Khi tin này đến tai Cố Chi Lâm, hắn không tin nổi. Chỉ vì vài câu cãi vã mà nàng ta muốn cưới Hoắc Tầm Trương. Những năm tháng nàng thề thốt bên hắn chẳng lẽ là giả? Hắn định tìm nàng hỏi cho ra lẽ, nhưng tình cờ nghe được nàng say rượu độc thoại, tại sao Hoắc Diên Thanh thả cưới Nguyễn Linh còn hơn nhìn ta một cái? Ta thua nàng ta chỗ nào? Cố Chi Lâm thì vô dụng, bao năm không đỗ nổi Trạng Nguyên. Cố Chi Lâm như đóng băng. Thì ra, Vân Hy Nguyệt luôn lưỡng lự giữa hắn và Hoắc Tầm Trương, nhưng cả hai đều không phải người nàng ta thực sự muốn. Hoắc Diên Thanh mới là bạch nguyệt quang trong lòng nàng. Hắn cười lạnh, tốt, ngươi muốn cưới Hoắc Tầm Trương, cứ cưới đi. Vân Hy Nguyệt vốn chờ Cố Chi Lâm đến cướp hôn, nhưng đến ngày đại hôn, chẳng ai từ Cố gia xuất hiện. Nàng bị đưa vào động phòng với Hoắc Tầm Trương, lòng hoảng loạn muốn hủy hôn. Nhưng Hoắc Tầm Trương say rượu, đè nàng xuống, nâng niu như báu vật. Mọi chuyện đã định, không thể cứu vãn. Vân Hy Nguyệt được Hoắc Tầm Trương nuông chiều, nhưng tính khí ngày càng tệ. Hôm nay nàng chê mẹ chồng không thân mật, ngày mai lại so sánh đồ ăn trong phủ không ngon bằng của tôi. Hoắc Tầm Trương dần mất kiên nhẫn. Một lần cãi vã, nàng buột miệng, nếu không giận Cố Chi Lâm, ta đã không cưới ngươi. Ngươi còn không biết trân trọng ta. Hoắc Tầm Trương bùng nổ, nhưng vẫn cố nhịn. Đến lần thứ ba nàng đòi hòa ly, nàng lại chạy đến phủ Định Quốc công tìm Hoắc Diên Thanh. Lúc đó, tôi đang bận sắp xếp kho tiền bạc của mình, quà từ mẫu thân và nhị lang. Vân Hy Nguyệt xông vào sân, giọng run run, Diên Thanh, Hoắc Tầm Trương bắt nạt ta, ngươi phải làm chủ cho ta. Tôi ngẩn người, còn Hoắc Diên Thanh thì nhăn mặt như vừa dẫm phải thứ bẩn thỉu. Hắn tiện tay ném một chiếc nghiên mực ra ngoài, xoảng, nghiên trúng vai Vân Hy Nguyệt, nàng ngã xuống, mực đen loang đầy mặt. Hắn chẳng thèm nhìn,
quay sang Hoắc Tầm Trương đang chạy theo, mở mắt chó của ngươi ra mà nhìn. Ngươi đuổi theo thứ này bao năm, giờ hối hận thì muộn rồi. Nửa canh giờ sau, Hoắc Diên Thanh trở về từ chỗ mẫu thân. Hắn nói ngắn gọn, ta đã sai người đưa hai đứa nó đến Tây Nam. Tôi gật đầu, thở phào, cuối cùng cũng yên tĩnh. Nhưng tôi vẫn trêu hắn, mỹ nhân vẫn nhớ nhung chàng không rung động chút nào sao? Dù sao Vân Hy Nguyệt cũng là nữ chính cơ mà. Hắn mặt đen lại, nắm chặt eo tôi, trái tim ta với nàng, nhật nguyệt soi rõ. Nàng còn nghi ngờ ta? Không được, nàng phải bù đắp cho ta. Nói rồi, hắn bế tôi lên, đặt tôi ngồi trên eo hắn, ngả người ra sau, hôm nay nàng tự mình đến mà ăn đi. Tôi vừa xấu hổ vừa giận, đạp hắn một cái, nhưng bị hắn giữ chân, hôn nhẹ vào lòng bàn chân. Cảm giác tê dại khiến chân tôi mềm nhũn. Chàng làm gì vậy? Không bẩn sao? Tôi trách. Hắn cười không đứng đắn, vừa vén váy tôi vừa thì thào, có chỗ nào của nàng ta chưa hôn qua đâu. Tôi cắn môi, không nói được gì. Đêm ấy, ánh trăng như giải lụa, mỹ nhân trong lòng, cảnh đẹp bên người. Sống ở nhân gian, quả không uổng phí. Toàn văn hoàn. Vậy là câu chuyện xuyên sách gả nhầm lang quân đã khép lại rồi, các bạn thấy sao? Nguyễn Linh và Hoắc Diên Thanh đã tìm được hạnh phúc bên nhau, còn Vân Hy Nguyệt thì lạc lối trong chính giấc mộng của mình. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Gina kể chuyện đến phút cuối. Nếu bạn thích câu chuyện này, hãy để lại bình luận, nhấn like và subscribe kênh để nghe thêm thật nhiều chuyện ngôn tình thú vị khác nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Tạm biệt và chúc bạn một ngày thật ngọt ngào.